Khi còn nhỏ, bạn có thể có ước mơ trở thành cảnh sát hay công an, mặc trên người quân phục, có quyền bắt giữ, xử phạt người dân. Trong mắt bạn, người cảnh sát hay công an oai phong, anh dũng. Nhưng càng lớn lên, ước mơ trở thành công an dần dần đã lụi tàn khi chứng kiến những thực tế khác. Người dân không ưa gì lực lượng này. Tuy nhiên, công an đang trở thành lực lượng nắm quyền lực đáng kể nhất trong bộ máy của chính quyền. Việt Nam từ lâu đã được xem là một nước công an trị. Điều này sẽ khó có thể thay đổi trong tương lai gần. Cảnh sát, công an đã được hình thành như thế nào tại Việt Nam? Bắt đầu từ chế độ thuộc địa, cảnh sát đã biến đổi ra sao? Tất cả sẽ có trong video này. Một đất nước chỉ trưởng thành khi lịch sử được ghi nhớ một cách trung thực và trọn vẹn. Đó là lý do Luật Khoa thực hiện dự án 1975 nhằm tái hiện lại năm 1975 qua những bản tin hàng tuần theo báo chí miền Bắc, miền Nam và quốc tế, lời kể của nhân chứng từ cả hai phía của cuộc chiến. Trong tháng 4 này, dự án sẽ mang đến những video với góc nhìn chân thực và phân tích chuyên sâu về các vấn đề vẫn còn bỏ ngỏ với công chúng Việt Nam. Bạn có thể đồng hành cùng chúng tôi bằng cách viết bài về Việt Nam Cộng Hòa, đăng ký làm tình nguyện viên dựng video và tài trợ để dự án 1975 tiếp tục lan tỏa. Mời bạn tìm hiểu thêm tại 1975.luotkhoa.com. Chức danh cảnh sát lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam là dưới thời thuộc địa. Pháp đã thiết lập trụ sở điều hành lực lượng cảnh sát tại chợ lớn, Sài Gòn, Hà Nội, Hải Phòng và Phnom Penh. Ngoài người Pháp được chọn làm cảnh sát, người gốc Ấn và người đảo Coxia cũng được tuyển dụng làm cảnh sát thuộc địa. Chính quyền không yêu cầu trình độ học vấn tối thiểu để ứng tuyển vào vị trí này. Nhưng với một mức lương thấp, phải làm việc ở một xứ sở xa xôi, khí hậu khắc nghiệt, chính quyền thuộc địa hầu như chỉ thu hút được những người có trình độ thấp, thất nghiệp trở thành cảnh sát. Giám đốc nội vụ Nam Kỳ than thở rằng nghề cảnh sát đã trở thành nơi trú ngụ của những người không còn nơi nào để đi. Một số người đã gia nhập lực lượng cảnh sát nhằm kéo dài thời hạn cư trú ở Đông Dương sau khi xuất ngũ và trở về nước bằng tiền ngân sách của chính quyền. Mặt khác, không có bất kỳ đào tạo nghiệp vụ nào cho cảnh sát thuộc địa. Trong nhiều thập niên tiếp theo, chất lượng cảnh sát trở thành một vấn đề nan giải của chính quyền thuộc địa. Cảnh sát thường bị than phiền là không đủ năng lực, sức khỏe để thực thi nhiệm vụ, thậm chí còn gây ra nhiều vụ lộn xộn. Người Việt Nam cũng được tuyển dụng vào công việc này. Tuy nhiên, số lượng cảnh sát vẫn luôn trong tình trạng thiếu hụt. Năm 1927, cảnh sát ở Bắc Kỳ có 336 người Việt và 77 người Âu cho khoảng 100.000 dân Hà Nội. Năm 1929, Nam Kỳ có 260 cảnh sát là người Việt và 95 cảnh sát là người Âu. Nhiệm vụ cảnh sát lúc bấy giờ là đảm bảo trật tự trị an. Khi phong trào phản đối chế độ thuộc địa lên cao, họ còn có nhiệm vụ chống biểu tình, đàn áp thành phần chống đối. Với tính chất công việc luôn phải chạm trán trực diện với người dân, cộng với năng lực hạn chế, cảnh sát thuộc địa thường bị căm ghét. Nhiều cảnh sát thuộc địa, nhất là cảnh sát da trắng, đã sử dụng bạo lực bừa bãi với người dân và trục lợi từ tham nhũng. Mặt khác, bản thân lực lượng cảnh sát thuộc địa với nhiều màu da đã tự gây nên tình trạng phân biệt đối xử trong chính lực lượng này. Cảnh sát là người Việt thường bị xem là có địa vị thấp nhất, bất kể cấp bậc của họ. Điều này đã chấm dứt khi Pháp rút khỏi Việt Nam. Sau nhiều thập niên, lần đầu tiên Việt Nam có lực lượng cảnh sát của chính mình. Năm 1954, lực lượng cảnh sát đầu tiên của Việt Nam được thành lập với tên gọi Cảnh sát Quốc gia. Ban đầu, Cảnh sát Quốc gia được tổ chức tương tự với mô hình cảnh sát Pháp. Nhiệm vụ chính của họ là giữ gìn trật tự trị an và đối phó với tội phạm. Lực lượng này trực thuộc Bộ Nội vụ, do các giám đốc nha cảnh sát địa phương quản lý trực tiếp. Cảnh sát Quốc gia còn có thêm một lực lượng mang tính quân sự cao, đó là đội hiến binh. Lực lượng này được trang bị vũ khí đầy đủ với nhiệm vụ chính là bảo vệ thành phố và các thị trấn. Bên cạnh đó, miền Nam Việt Nam đã thiết lập thêm các lực lượng đặc biệt như lực lượng chống bạo loạn. Chính quyền còn lập ra lực lượng dân quân không chuyên. Dân quân sẽ được triệu tập khi cần thiết để đối phó với các cuộc bạo động lớn. Dân quân lúc này được cho là có khoảng 15.000 người. Trước năm 1975, Việt Nam Cộng Hòa có 4 tổ chức cảnh sát riêng biệt, trong đó lớn nhất là lực lượng dân vệ. Lực lượng dân vệ chịu trách nhiệm duy trì trật tự trong các khu vực bên ngoài thành phố, đảm bảo an ninh nội địa cho đến khi tình trạng khẩn cấp quân sự buộc quân đội phải can thiệp. Năm 1955, sau khi trở thành Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa, Ngô Đình Diệm đã hợp nhất 4 lực lượng này trở thành Cảnh sát Quốc gia. Lực lượng cảnh sát cũng như mật vụ là công cụ mà Ngô Đình Diệm dùng để trấn áp các nhóm chính trị đối lập cũng như truy lùng Việt Cộng thâm nhập vào các tổ chức dân sự
như các tổ chức công đoàn. Đến năm 1959, lực lượng cảnh sát và nhân viên an ninh của Việt Nam Cộng Hòa có khoảng 25.000 người trong tổng số 11 triệu dân. Cảnh sát quốc gia Việt Nam được sang Mỹ đào tạo về nghiệp vụ. Ví dụ, vào năm 1958, 1960. Năm 1960, Sài Gòn có khoảng 7.000 cảnh sát và nhân viên an ninh. Ông Diệm cũng gây ra tranh cãi lớn khi trao quyền kiểm soát lực lượng cảnh sát cho em trai mình là Ngô Đình Nhu. Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát với số lượng khiêm tốn đã không thể bảo vệ hai anh em nhà họ Ngô trước các tướng lĩnh quân đội. Đến tháng 11 năm 1963, sau khi anh em nhà Ngô bị lật đổ, cảnh sát Việt Nam Cộng Hòa trở nên độc lập hơn. Nhưng vào lúc này, ngoài duy trì trật tự trị an, cảnh sát còn tham gia nhiều hơn vào các nhiệm vụ quân sự vì miền Nam bắt đầu đối mặt với các nhóm vũ trang nổi dậy cũng như diễn biến phức tạp của phong trào Phật giáo. Ngân sách của lực lượng cảnh sát miền Nam chủ yếu được Mỹ viện trợ hàng năm. Số lượng cảnh sát đã gia tăng mạnh mẽ do nhu cầu duy trì trật tự trị an trước sự xâm nhập của Việt Cộng. Năm 1960, miền Nam có 16.000 cảnh sát. Năm 1968, lực lượng cảnh sát quốc gia đã tăng hơn 4 lần với 72.000 người. Năm 1971 là 97.000 người. Trong giai đoạn đầu rút quân khỏi Việt Nam, Mỹ đã gia tăng viện trợ để mở rộng lực lượng cảnh sát của miền Nam. Năm 1971, quân nhân dự kiến sẽ chuyển sang lực lượng cảnh sát. Đồng thời, cảnh sát quốc gia sẽ thiết lập lực lượng cảnh sát dã chiến được trang bị xe tăng và pháo để kiểm soát khu vực chưa cần đến sự can thiệp của quân đội. Lực lượng cảnh sát được dự đoán sẽ tăng lên đến 147.000 người. Tuy nhiên, năm 1973, một nhóm các thượng nghị sĩ đã kêu gọi cắt toàn bộ viện trợ cho cảnh sát và hệ thống nhà tù tại miền Nam Việt Nam. Quan điểm này được đưa ra với lý do là chính quyền Sài Gòn đang giam giữ, tra tấn các nhóm chính trị đối lập. Trong các vấn đề của cảnh sát miền Nam, tham nhũng là vấn đề lớn. Một phần lý do là tiền lương của cảnh sát không đủ sống. Một cảnh sát chưa có gia đình được trả 12 đô la một tháng, 18 đô la đối với những ai có gia đình 4 người, 43 đô la đối với những cảnh sát có gia đình 8 người. Tiền lương 43 đô la một tháng vẫn được xem là mức lương thấp tại miền Nam lúc bấy giờ. Mức lương này phổ biến đối với các công chức và thư ký. Sau ngày Sài Gòn sụp đổ, lực lượng cảnh sát quốc gia cũng kết thúc. Chính quyền cách mạng yêu cầu tất cả các cảnh sát phải ra trình diện, giao nộp tiền và vũ khí trước nửa đêm ngày 31 tháng 5 năm 1975. Tại miền Bắc Việt Nam, lực lượng công an có mặt từ rất sớm. Ngày 21 tháng 2 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh số 23 để hợp nhất lực lượng cảnh sát của Pháp với liêm phóng toàn quốc thành Công an Nhân dân trực thuộc Bộ Nội vụ. Mô hình này khá giống với nha cảnh sát trong miền Nam vào thời điểm đó. Nhưng từ năm 1948 đến năm 1953, bộ máy Công an Nhân dân ở miền Bắc trải qua 3 lần điều chỉnh. Ban đầu là nha công an, sau đổi thành thứ bộ công an, rồi cuối cùng là Bộ Công an. Điều này khác với mô hình của Việt Nam Cộng Hòa vì miền Bắc muốn đưa công an thành một bộ độc lập thay vì trực thuộc Bộ Nội vụ. Không chỉ gắn liền với các hoạt động quân sự cùng với bộ đội Bắc Việt, Công an Nhân dân còn đóng vai trò quan trọng trong việc diệt địa chủ, cái mà họ tự gọi là phá tề, trừ gian, diệt ác. Ở miền Nam, tiền thân của lực lượng Công an Nhân dân gồm có Ban Bảo vệ An ninh xứ ủy và Ban An ninh các cấp. Sau năm 1975, Bộ Công an ngày càng lớn mạnh và trở thành một cơ quan đáng sợ nhất của bộ máy chính trị Việt Nam. Một trong những nhiệm vụ lớn đầu tiên của họ là thực hiện chính sách Ánh Tư sản miền Nam, kéo dài từ năm 1975 đến tận những năm 90. Hiện nay, công an có mặt trong gần như mọi lĩnh vực của đời sống xã hội ở Việt Nam. Họ quản lý từ nhân khẩu, hộ khẩu, thường trú, tạm trú cho đến văn hóa, tôn giáo hay kể cả dữ liệu cá nhân của người dân Việt Nam. Hầu hết những cấp quyền lực công an đều có khả năng gây ảnh hưởng lớn đến những hoạt động dân sự của người dân. Gần đây, lực lượng công an một lần nữa được cải cách dưới thời ông Tô Lâm. Dự kiến, Bộ sẽ theo mô hình 3 cấp bộ, tỉnh, xã, không tổ chức công an cấp huyện. Một số ý kiến cho rằng khi công an cấp huyện không còn, công an cấp cơ sở sẽ được tăng cường nhiều hơn. Vào tháng 5 năm 2024, có hơn 48.000 cán bộ công an chính quy đã được điều động về đảm nhiệm các chức danh công an xã tại toàn bộ 63 tỉnh thành trên cả nước. Ngoài ra, với luật bảo vệ dữ liệu cá nhân của Bộ Công an, lực lượng này sẽ có thêm nhiều quyền hạn đáng kể trong việc can thiệp vào dữ liệu cá nhân của người dân. Việt Nam cũng là quốc gia duy nhất ở Đông Nam Á trao cho công an quyền bảo vệ dữ liệu cá nhân theo cách này. Công an Việt Nam hiện nay lớn hơn rất nhiều so với thời kỳ Việt Nam Cộng Hòa, kể cả trong thời chiến.
Chỉ riêng số lượng tướng trong ngành đã lên tới 205 người, bằng một nửa số lượng cán bộ mang quân hàm cấp tướng ở Bộ Quốc phòng. Trong khi đó, dưới thời Việt Nam Cộng Hòa, Tổng nha cảnh sát không cấp hàm tướng vì cảnh sát được xem là công chức dân sự. Mãi cho đến khi chiến sự căng thẳng, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu mới cải tổ ngành cảnh sát, cho phép luân chuyển nhân sự giữa cảnh sát và quân đội, đồng thời áp dụng hệ thống cấp bậc của quân đội. Nhưng ngay cả khi đó, số lượng tướng trong ngành cảnh sát quốc gia vẫn chỉ đếm trên đầu ngón tay. Còn về quân số, Bộ Công an Việt Nam luôn giữ bí mật về quân số, với việc thiết lập lực lượng để can thiệp, kiểm soát hầu hết các lĩnh vực của đời sống, từ kinh tế, văn hóa, tư tưởng, chính trị. Và việc kiểm soát này không chỉ ở trong nước mà còn ở nước ngoài. Quân số của ngành công an chắc chắn là rất lớn. Mặt khác, ngân sách của Bộ Công an cũng được giữ kín. Trong những năm 2000, giáo sư Carl Thayer, nhà nghiên cứu nổi tiếng về Việt Nam, ước đoán số lượng công an chính quy là 1,2 triệu người, cùng với hơn 5 triệu lực lượng bán chính quy tại địa phương như dân phòng, dân quân tự vệ. Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã phát triển từ một cơ quan nhỏ trực thuộc Bộ Nội vụ trở thành một trong những siêu bộ quyền lực nhất Việt Nam. Việc Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhậm chức Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam chắc chắn sẽ củng cố và mở rộng quyền lực của ngành công an. Đó cũng chính là thứ người dân sẽ phải chuẩn bị tinh thần để đối mặt. Nếu như bạn ủng hộ con đường làm báo độc lập của Luật Khoa, hãy đăng ký theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa. Và bạn cũng có thể ủng hộ chúng tôi thông qua các công cụ Membership và Donate Now của YouTube. Trên website Luật Khoa tạp chí, tức là luatkhoi.com, bạn có thể đăng ký trở thành độc giả trả phí của Luật Khoa với 2 gói cước, $2 một tháng và $5 một tháng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi.